So I'm playing some movies about experimenting with the paper and moving everything to Tokyo. Xin mời các bạn xem một vài hình ảnh chúng tôi thử nghiệm. So this is a factory about 20 minutes away. Đây chính là nhà máy nước xưởng chúng tôi phải lái xe 20 phút là đến đây. So I began to like this idea of playing. I like the idea of the very fast. I tell my clients the faster the better. So I began to experiment different things with the idea of tools and cutting and slicing. So this is like folding. So this is making like a cupcake ring. Vậy là tôi đã bắt đầu thích cái ý tưởng là chơi đùa với vật liệu, chẳng hạn như cắt hoặc là vớt. Office. Đây là một sự đồ án của tôi. Space. This is for an architecture library in Taipei. Đây là một quốc gia này đó. I began to play with how thin can it be. So this is from TSMC, the bronze paper and a computer. TSMC, the bronze paper. Đây, và đây là một loại vật liệu giấy khác ạ. It's raw acid, becomes very fine. We can do apartments with it. We can do schools. We can do it into warehouses, and we can do instead outer warehouse also. Vì cái rất là mỏng mà có thể gấp và cuốn. Đây là chúng tôi có thể thực hiện được nhiều kiểu đồ án hơn. Ví dụ vừa rồi thì chính là nhà kho của Estee Lauder. So I think the idea of the fast and cheap allow us to move very fast forward. So much so, even more than West. So the next one I want to talk about is using our culture. And this one talks about the chair that we're using in this. Tôi cũng vẫn nói với khách hàng của mình là càng nhanh thì càng tốt đấy. Và sau đây thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn một đồ án chiếc ghế gần hoa của chúng tôi cũng là người giấy. So this chair is made by Kobe beef, very expensive beef. So why is it made by Kobe beef? Because the leather of Kobe beef never been used because it's very thin. So most of the time it's thrown away. But the client, they want to make money from the leather also. So they asked us to see what we can do with this Kobe leather. Và là sao? Chiếc ghế vừa rồi thì được làm từ thịt bò Kobe. Tại sao tôi lại nói là thịt bò Kobe? Bởi vì là da của bò Kobe thì rất là mỏng, nên là thường là sẽ bị vứt đi. Người ta hỏi chúng tôi là liệu có thể làm gì được để cái chất liệu da mỏng như thế này hay không? So after our research, we find the Kobe leather also very beautiful because it's very thin, has a lot of fibers, and can be stretched. So we think, okay, maybe we can use the stretch idea on the furniture itself. So this is the model that we try to let it stretch. Và chúng tôi phát hiện ra là thực ra thì da bò Kobe rất là mỏng và đẹp, và chúng tôi bắt đầu thử nghiệm bằng giấy như thế này để xem là có thể làm gì được với loại da này. So does that remind you of anything? Hình này có các bạn nghĩ đến điều gì không ạ? I'm hoping you have this in Vietnam as well. Bạn có món này ở Việt Nam không? So it's a very beautiful thing, right? It folds very thin and you open up, it becomes a furniture of lights, a chair. Vâng ạ, vì khối này thì rất là thú vị và chỉ cần gấp thật mỏng và mở xòe ra và thế là bạn sẽ có thể có hình ảnh như là đèn lồng, hoa hoặc là ghế. And so what we're trying to do is we're trying to reduce the carbon footprint for CO2. So normal office chair is very bulky. If we can reduce it to 1/5, then we can reduce also 1/5 of the transportation CO2. Mong muốn của chúng tôi là giảm lượng khí thải phát thải carbon, lượng dấu chân carbon. Bây giờ hiện tại là có thể giảm được chỉ còn sử dụng khoảng 20 kg CO2 carbon trong một chiếc ghế. So I'm basically using the architecture knowledge I have
Not designing the furniture from a surface, using leather as a structure, and then building it like this. Again, it's very difficult because it's experimental. Like the Happy Cafe project, we had to do a lot of tests. So again, I drive 20 minutes to my factory, and then to try different things. First on paper, and then on the real leather. Đây là một thử thách và điều chúng tôi cần phải làm là không ngừng thử nghiệm. Đầu tiên thì chúng tôi thử nghiệm bằng giấy và sau đó thì thử nghiệm bằng da, bằng sừng. And then finally we did it after 2 years of trying. Sau 2 năm nỗ lực thì cuối cùng chúng tôi cũng đã thành công. It's waterproof because the way we design it, so the water can just go through down. Thiết kế này chống thấm nước và vì thiết kế rất đặc biệt nên là chúng tôi hoàn toàn có thể lấp thiết kế này lại. It's very comfortable. You sink in. It's like a mother's sun hugging you. Thiết kế này rất là thoải mái, dễ chịu. Bạn có thể ngả người lên và thiết kế gần như ôm với bạn. So the idea got us in front of the Italian KTS magazine, and also because we don't normally design furnitures, but we want the compelling golden wall. And we've been listed on the Japan Times as well. The industry can change Japanese leather for the future. Và chúng tôi đã được vinh danh lên các tạp chí rất là lớn của bên Việt, các tạp chí rất là lớn của Ý, và cũng như đạt được giải thưởng của thiết kế nội thất của Đài Loan, và chúng tôi được lên từ Japan Times, thời báo Nhật Bản, bởi vì đây gần như là một bước tiến mới trong việc xử lý da, trong ngành công nghiệp xử lý da của Nhật Bản. So we try to embrace our culture. We try to embrace the trick and the past. We're also trying to embrace our environment. So this is a hotel project that I want to show very quickly. It's between Mary and Moxie and us. And it's very much about that localness. I want to embrace that locality. Và đây là kết quả của việc nắm bắt nền văn hóa của chính chúng ta, nắm bắt nét riêng của chúng ta. Và tôi vừa mới trình chiếu trên đây là đồ án rất là nhanh với Barrier. So this is our normal design thinking. We spent maybe 2 months, 1 month, 2 weeks, depends on how much time the client have. And then we search what the city has, the constructions, the contractors, and we bring it inside into our work, into our design. Và cách tư duy của chúng tôi là đầu tiên sẽ phải suy nghĩ và tìm hiểu trong vòng 1 đến 2 tháng tùy theo lượng thời gian mà khách hàng cho phép. Sau đấy chúng tôi sẽ tìm kiếm vật liệu. Then we bring the human emotions and the needs of the space, and then try to lay it out on the floor plan. So from the moment of the entrance, very, very exciting, into more slowly quiet down. You can see a lot of materialities that are very, very petrol-based, being petrol cell. And again, try to link to the exterior and the whole outside. So the hotel, not only like a small container, but opens up to the city. Và chúng tôi đã cố gắng để đưa cảm xúc của mọi người vào mỗi đồ án. Và như bạn thấy, mặt bằng này đã kết hợp được cái độ mở giữa không gian nội thất và bên ngoài. Đây là một nhà hàng ở Đài Trung. Nếu bạn thấy Đài Trung, bạn sẽ thấy này, nhà hàng này có một không gian tương tác rất hấp dẫn, chuyển đổi từ hối hả sang tương đối là chậm rãi và yên ắng. We embrace a lot of details. What we see on the streets, we try to bring it in, and then we showcase. Chúng tôi tìm ra được rất nhiều chi tiết thú vị ở trên đường phố và chúng tôi đã kết hợp tại đây. How about the pool? Because the hotel is small, so there's no pool. We thought maybe the pool can be in the elevator lobby, so we designed a pool on the ceiling, and then so when you enter, it's like you're floating inside the space. And when you go into the elevator lobby, we want to have like, the idea that you're swimming. So we put in these reflective mirrors. And as you go up to the 70th floor, you enter into like one tiny light, like the end of the tunnel as you're swimming up. Vậy thì để bơi thì sao?
Vì khách sạn nhà hàng này rất là nhỏ nên chúng tôi có ý tưởng là sẽ đặt bể bơi ở sảnh thang máy, và cuối cùng là chúng tôi đã đặt bể bơi ở ngay trên nóc sảnh thang máy, trên trần nhà, và mọi người sẽ có cảm giác là bơi lơ lửng ở ngay trên đầu. Ngoài ra thì ở cửa thang máy chúng tôi đã có ý tưởng về gương biến dạng. Ở trên tầng 17 là một bar, một bar, và đó có một cái đèn rất là nhỏ. Ý tưởng đằng sau đấy là mọi người bơi ra và nhìn thấy ánh sáng ở cuối đường hầm. Because the ends is like the rooftop is like a bar, so we want the idea that you're swimming there, and then all the lights is like your fantasy. All the stands we design like you have in your night markets, so individual stalls, and we use the mirrors on the outside to be reflective, so it pushes out into the view. And again, just looking at all the details, every detail can be an opportunity for design. Tháng 2 năm 2019 là một thời điểm vô cùng thách thức của chúng tôi, bởi vì là vào thời điểm đấy thì hãng tàu quốc gia ở Đài Loan quyết định là sẽ tự thiết kế tàu của mình. So this is a trend in design. Và chúng tôi đã có một cuộc thi sáng tạo. 2.5 million euros. Crazy, loud patterns, the whites, the blue and the stainless and the whites. Crazy. To imagine the government artistic and aesthetic sense is so bad. Và có một thảm họa đã xảy ra. Thiết kế tàu rất là xấu, và nhưng mà tốn đến 2,55 triệu đô la, và hãng tàu Đài Loan gọi đây là So it's like, how can you put the blue and the green together? Sao mà bạn có thể để cái màu xanh dương với màu xanh How do you lá? put like a hospital kitchen inside a train? And like the rubbish bin from the street, the trains and all my design friends, they just start to blame Taiwan Railway. You're killing the design in Taiwan. Báo chí truyền thông thì có tuyên truyền rất nhiều về vấn đề này, và chúng tôi bên kiến trúc chúng tôi đã đưa rất nhiều bạn bè làm thiết kế thì đều đổ lỗi cho hãng tàu Đài Loan về sản phẩm và không được mong muốn này. So I wanted to do something different. I didn't want to complain. Because if you complain further, it doesn't really help. So instead, I wrote a letter. I wrote a letter because I wanted to change the condition of the industry. I wanted to change how Taiwan Railway can relook at design using the context of Asia. Tôi thì không phàn nàn hay là đổ lỗi, thay vào đấy tôi viết thư cho hãng tàu Đài Loan để kiến nghị họ là xem xét từ bên trong xem liệu có thể sử dụng các thành phố châu Á ở trong đó hay không. And I didn't know anyone inside the Taiwan Railway, right? I don't know the boss. So the only way I can is to write a letter and then send to all my friends, hoping they can introduce me to the big boss in Taiwan Railway. Tôi không quen ai ở bên đường sắt Đài Loan cả, nên là tôi đành phải viết thư cho tất cả bạn bè của mình và hy vọng rằng là có ai đó trong số họ sẽ giới thiệu tôi được đến với xếp tổng ở bên đường sắt Đài Loan. So 2 months went by, nothing happened. But finally after 2 months, I received an email saying, Johnny, you have very good passion and positive thinking. So I want to ask you to give me a proposal and I will show to the boss of the railway. 2 tháng tôi qua mà không có gì xảy ra cả. Nhưng mà cuối cùng thì sau 2 tháng trời tôi đã nhận được một email và bức thư này viết rằng Johnny, anh rất có nhiều đam mê và có tư duy rất tích cực. Tôi muốn mời anh đưa ra đề xuất để tôi trình lên sếp. So of course I'm very excited. They gave me 2 weeks to design. And I think very, very hard, right? How can this future of Taiwan train be like? So I say, actually, we don't need to design anything. We just remove the ceiling and the wall and allow all the beautiful landscape to come in to the train, and that's the design. Tôi có 2 tuần để thiết kế và tôi đã nghĩ xem là tôi mong muốn các con tàu của Đài Loan trong tương lai sẽ như thế nào, và tôi đã quyết định là sẽ tháo hết mái ra, dỡ hết mái ra và để cho không gian bên ngoài trải vào.
We start to design from the journey. The journey starts to see the beautiful ocean side. The journey that takes the most beautiful chef on board. The journey that goes through the coastal line and brings the most beautiful seafood. And then the journey that goes into the rice farm. And we can share a bowl of rice with the community. Chúng tôi đã quyết định là chạy thử một chặng, và đó là chặng chạy theo dọc theo ven biển. Trên đó thì chúng tôi mời đến đầu bếp rất là nổi tiếng để có thể thưởng thức được sản vật Đài Loan, ví dụ như hải sản và cơm. We design with nature. Chúng tôi thiết kế với trọng tâm hướng về phía thiên nhiên, culture, văn hóa. Design with linkage to community. Với bản địa hóa. And we design with sustainability. Và tính bền vững. Because the train is not a new train. The train is a 50-year-old train. Toa tàu chúng tôi thiết kế không phải là tàu mới, mà là một toa tàu 50 năm tuổi. We started with an anticipated journey. We're starting from a ticket. Và chúng tôi đã chạy thử chặng và chúng tôi dự đoán vào bán vé. I don't know if you know this film. This is from the Charlie chocolate bar factory, where this kid Charlie tried to find that golden ticket inside the chocolate bar, so he can go and visit the chocolate factory. Các bạn đã xem phim này rồi ạ, tức là phim Charlie vào nhà bánh sô cô la, và cậu bé đang rất hồi hộp để xem là mình có nhận được vé để tham quan nhà bánh sô cô la hay không. So you see this face is very happy, right? So I want all my customers, when they open the ticket and they say, "Oh, I got the golden ticket." Hẳn là các bạn thấy được niềm vui trên gương mặt của bé, và tôi cũng mong rằng là niềm vui đó xuất hiện trên gương mặt các hành khách của chúng tôi, và phát hiện ra rằng họ sẽ nhận được một vé tàu đi chuyến tàu đặc biệt này. So a journey begins with its tickets. We start to design with the ticket. Chuyến tàu thì sẽ bắt đầu bằng một tấm vé, và vì thế chúng tôi khởi động bằng việc thiết kế một chiếc vé tàu. Then we start with the exterior because the old train. The old train called Juguang, so it's orange on the outside. But we want to mix with luxury. So we thought black car, American Express black car, it's luxury. So we combine the two colors together and becomes our train design. Chúng tôi muốn toa tàu của mình thực sự là sang chảnh. Bạn thấy là thẻ đen của hãng American Express thì rất là sang chảnh đúng không ạ? Chúng tôi đã quyết định là phối màu như vậy. But in actual fact, the black and the orange allows the car to be long, linear, more streamlined, more beautiful. Việc phối màu đen với màu cam làm cho toa tàu có vẻ thon hơn, thân tàu có vẻ dài hơn và duyên dáng hơn. You see from afar, it becomes a beautiful line. The black line and the orange highlighter. Từ đằng xa thì bạn sẽ giống như thấy được hai đường thẳng, một đường màu đen và một đường màu cam. And when it goes around Taiwan, the orange line becomes like highlighted, the highlights and the beautiful sceneries around Taiwan. Và tuyến đường này, tuyến đường màu cam này sẽ làm nổi bật lên nhân vật được thắng cảnh độc đáo xung quanh Đài Loan.